Tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Bạn Học Vlog. Và hôm nay chúng ta sẽ quay trở lại với Eating Show. Và hôm nay thì mình có một cái khá là thú vị liên quan đến đất nước Nhật Bản. Ở đây mình có một số cái gia vị đến từ Nhật Bản. Và đặc biệt mình có cái gói này. Gói này nữa mình nhớ mình cắn giờ mất, vì tưởng nó là gói bánh nhưng thực chất nó là một cái gia vị rất đặc biệt của Nhật Bản. Và hãy xem nó là gì nhé. Trời ơi, dọn nhà thì Tết chuẩn bị ăn rằm thì phát hiện ra cái gói gia vị từ đất nước Nhật Bản. Đây mình có rất nhiều các cái gia vị từ Nhật Bản các bạn, như là những cái rong biển này. Ở Nhật Bản hay là Hàn Quốc thì họ rất là chuộng rong biển. Rồi có những cái gói gia vị này, đó, xanh đỏ tím vàng luôn. Đó, cái này là những cái gói mà người ta ở Nhật người ta hay ăn, nó giống như kiểu xem là như nào nhỉ, giống kiểu muối vừng của Việt Nam ấy. Nó là những cái mà để trộn với cơm, và mỗi loại nó sẽ có một cái mùi vị khác nhau. Cái này nó như kiểu là cái gia vị cơm trộn, mình cứ gọi là muối vừng của Nhật Bản đi. Nó có rất nhiều loại luôn. Đó, xanh đỏ tím vàng luôn này. Và có một cái gói này, lúc đầu thì mình tưởng là gói bánh, nhưng vì sau mình kiểm tra lại, tại bánh bóc là ăn thử nó là không phải, nhưng xem kỹ lại thì nó là một cái gia vị để nấu mì. Đó, hôm nay chúng ta sẽ ăn thử cái này. Cái này thì mình bóc ra mất rồi, không còn nguyên nữa. Bên trong nó các bạn sẽ thấy rằng nó có một cái miếng này, nhìn rất giống miếng bánh luôn nhá, nhưng mà thực ra nó không phải miếng bánh đâu, nó là một cái miếng mà như kiểu miếng sốt tương đen ấy đấy. Nó giống kiểu mì như này này. Đó, này như này là mình sẽ làm video, nó là mì lá kim Otogi. Đó, mình sẽ thử nấu cái gia vị này với cái mì của Việt Nam xem như nào. Tên của nó hoàn toàn một tiếng Nhật thôi, nhưng mà xem chẳng hiểu lắm, nhưng mà đại khái là mình hiểu được cái này nó có nấm này và một số các loại hạt chất khác. Cái này nó có trọng lượng là 9 gram và dùng cho 160ml. Cái này các bạn có thể nấu thành lẩu và mình sẽ nấu thành sốt mì nhá. Bạn nào biết tên chính xác của nó là gì có thể để lại phần comment bên dưới video nhé. Chắc là rất nhiều anh em Nhật Bản biết cái này. Mình ở Việt Nam mình cũng không dành lắm về các cái món ăn Nhật Bản, mà cái này thì có người ta cho ấy. Rồi, giờ sẽ nấu thử cái này xem. Ăn thử với mì, ở đây mình có một số cái mì tôm hùm này, mì bò sẽ phở. Chơi thử mì tôm hùm đi. Nấu thử gói, lấy cái bát mì của này và nấu thử với cái gói súp này xem như nào nhá. Đun sôi nước và chúng ta sẽ thả cái gia vị này vào. Đó. Đây. Nhìn cho nó như cái bánh vậy. Lúc đầu mình tưởng cái lưu khô, hóa ra không phải các bạn. Mùi nó cũng kiểu nồng nồng kinh kinh, không biết là cái gì luôn. Đấy, còn Nhật Bản như nào. Rồi, mình sẽ tận dụng cái gia vị của cái ba miền này. Cái này chắc nó chỉ ra màu thôi, chứ còn gia vị thì vẫn dùng cái này. Cái này thì quá phổ biến rồi. Chúng ta sẽ ăn với gói súp này, thử xem ẩm thực của Việt Nam kết hợp với Nhật Bản thì như thế nào. Rồi, đây một lúc này nước sôi các bạn, mà cái này nó tan rồi này. Kiểu như tan là nấm ấy, tan là nấm thôi, buồn hơn. Đó, có những cái nấm này. Cái này nấu lâu cũng được. Nhìn nước nó rất là đẹp, giống kiểu nước riêu cua bắp bò. Rồi mình sẽ đợi nó sôi thả mì vào nhá. Rồi nước sôi rồi các bạn ơi, mình sẽ thả mì vào nhá. Đấy, nó sủi bọt rồi. Cho cái mì vào. Cái nước này ăn với lẩu cũng được, nhưng mà mình sẽ ăn với mì, trực tiếp với mì luôn. Bỏ lại cái gia vị này nhá. Cái này là kiểu sa tế của ba miền. Cái làm gì có tôm hùm. Nó thơm lắm các bạn.
như kiểu mùi canh nấm ấy. Cái này chỉ sao là kiểu nấm đông cô sấy khô sao ấy. Và mình để lúc cho cái sợi mì nó miễn ra một chút, để đang hơi sai. Rồi, sôi rồi bắt ra thôi, ăn thử xem nào. Rồi, nhiều nước đấy. Khói bốc nghi ngút. Úi trời ơi, nhiều nước quá anh ạ. Gói mì nó hôm nay nó bé. Rồi, đây chúng ta sẽ thử ăn cái mì. Đây, bạn thấy rằng hình ảnh của cái gói gia vị này thì đúng là khi mà chúng ta nấu lên đúng như người Nhật ra đúng thế này, nhưng mỗi tội là cái nấm thực tế thì nó bé tí à. Đây là cái nấm đây, cái nấm thực tế và so với hình ảnh cái này chắc phải zoom lên gấp mười mấy lần đấy. Nhưng mà đại khái thì đúng nó cũng ra cái nấm. Còn cái rau mùi này chúng ta sẽ bỏ thêm mùi thơm, nó mùi thơm của nấm. Cái này chắc là súp nấm. Đây, thử cái nước dùng này. Còn cái mì này thì ăn rất là nhiều. Nó hơi mặn mặn, mùi như kiểu mùi, nó không phải mùi thuốc bắc mà không phải mùi thuốc nam, mà nó cũng ra cái mùi, nó kiểu như là mùi cháy. Nhưng mà nếm kỹ nó khá là ngọt. Nó giống như cái mùi rất là khó tả, đúng không ạ? Mà hút cái nước này rất là dễ chịu luôn. Vừa ăn á. Lúc đầu mình nếm thì sẽ thấy nó hơi mặn bùi. Nhưng mà càng nếm kỹ thì các bạn sẽ thấy cái nước này nó rất là đậm, nó rất là ngọt giọng luôn đấy. Rồi, bây giờ thử cái mì xem nào. Cái mì này thì của Việt Nam chắc là cũng không có gì ấn tượng gì đâu. Tại vì cái mì này nó không sản xuất theo công nghệ của Nhật, mì Việt Nam, nhưng mà ăn với cái gọi là cái sốt của Nhật. Tôi xem nha. Cái nước thì rất ngon, nhưng cái sợi mì ăn khá là chán. Sợi mì khá là mỏng. Thường là cái sợi mì của Nhật ăn nó sẽ rất là dai các bạn. Cái nước dùng thì ngon này. Các bạn có thể mua cái gói này, mình làm một cái nồi lẩu ăn rất là tuyệt, thơm lắm. Sợi mì thì không được ngon lắm. Được một ăn. Chúng ta hãy thử cái nấm thế nào. Quên mất các bạn. Trong này nó còn có nấm nữa này. Đây, trong gói gia vị của chúng ta nó sẽ có những cái nấm li ti như này. Đó, thử xem nha. Không biết là nấm gì luôn, bé chíu rồi. Nấm nó hơi chua một chút bạn. Chua mà nó nấm này nó kiểu giống nấm kim châm ấy, nhưng mà nó khá là bột, chua. Mình không thấy nấm gì luôn, ăn rất là lạ. Nó đậm hơn nấm kim châm. Ăn xong thì vẫn có cảm giác nó rất là lạ luôn. Nó nhớt các bạn, nhớt. Ăn xong vẫn có cảm giác vị nấm luôn. Công nhận cái nước dùng này ngon. Cái này ăn với lẩu sướng. Nhưng mà mình thấy ăn với cái mì thì không hợp.
Sợi mì với cả cái nước này nó ăn nó cứ lệch pha nhau thế nào. Sợi mì nó không ngấm cái nước này. Nước thì rất là bùi nhưng mà sợi mì thì ăn khá là lạc. Đúng là mì nào phải ăn với sốt đây. Nói chung thì cũng cái nước dùng ngon nó vớt phát lại khá nhiều. Đây nó còn cái gì đây, cái thân nấm này. Cái này giống kiểu nấm đông trùng hạ thảo. Nó dài ít như nấm đông trùng hạ thảo. Ngon. Cái này mà ăn với cái mì que thì hợp. Mình thấy ăn với cái mì này nó không ngon lắm. Đừng có cái nước dùng thích hút sữa sương. Cái nước dùng này ngon này. Dưới đây còn nhiều nấm nữa này. Đây, bao nhiêu nấm này. Cái nấm này thực sự ăn nó nhớt nhớt các bạn. Nhớt nhớt, chua chua. Bạn nào ăn quen nấm kim châm thì thấy mình vẫn thích nấm kim châm hơn, nó ngọt hơn. Có thể cái nấm này người ta làm khô là nó không còn cái độ ngọt tươi như là cái nấm mà mình, cái nấm kim châm mình dùng ăn lẩu. Nhưng mà miếng nước dùng này thì ngon này, nó rất là đậm luôn. Lúc đầu thì ăn mặn mà càng ăn càng thấy nó vừa. Có mỗi một điều là cái này nó không hợp với cái tông mì lắm. Cái này chắc là rong biển bạn. Căn đoán cái này là rong biển. Đó. Miếng vuông vuông này. Ui, nó bở tan này. Cái gia vị này mình có thể nấu canh được. Canh ăn với mì thì ngon, mà cái mì ăn không ngon lắm. Mỗi cái nước dùng ngon, mì thì bình thường. Đây này, ở dưới này còn có những cái này như là cái nước dùng thì rất là ngon, cà múc ở vết rồi, ngọt đậm, thơm. Nấm này. Nó dùng ngọt lắm. Đã. Sợ mì thì đúng là không hợp với mì này, cái nước này. Đó là đúng là ngon đến giọt cuối cùng luôn. Rồi, như vậy trong video ngày hôm nay thì chúng ta đã thử cái món, thực ra không phải món mà cái gia vị nêm của Nhật Bản. Thực sự thì mình cũng không biết nó chính xác cái này nó gọi là cái gì. Chắc là một loại nấm. Ăn của nó cái vị nó rất là đậm đà, nước ngọt, thơm. Thân nấm thì có vị chua chua và nhớt nhớt nhưng mà ăn cũng khá là ngon. Và cái này mình nghĩ rằng nó sẽ rất là phù hợp với các bạn có thể làm nước lẩu, nước canh. Cái này chúng ta thay cho nước hầm xương và ăn với mì, bún, phở rất là ngon. Nói chung là đất nước Nhật Bản thì họ có những sản phẩm rất là hay. Rồi, và còn cái đống gia vị này thì chắc là mình sẽ làm ở một video sau. Chúng ta sẽ ăn thử, nó có khá nhiều đấy. Cái này chắc là tốn cơm lắm.
Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm ăn uống khác nhé.